Overlord Mask for the Dead, chương 3, Fractured Forest. Phần 1, Nazarick và khu rừng ô nhiễm. Sau những biến cố xảy ra ở khi dịch chuyển đến Tân Giới, Nazarick vẫn chưa thể trở lại trạng thái vốn có. Các khu vực bị ảnh hưởng bởi thảm họa vẫn đang được sửa chữa, những thành viên của Đại Lăng Mộ vẫn phải tiếp tục đối phó với những con quái vật xuất hiện từ Kragg. Và trong khi Nazarick đang tìm cách khắc phục hậu quả bên trong, ở bên ngoài, một cuộc điều tra khác cũng đang được tiến hành. Nhân vật chính đã xác định được vị trí của một Kragg ở phía Bắc. Nhưng trước khi cuộc điều tra đó tiếp tục, tại tầng 10 của Nazarick, một cuộc gặp tình cờ giữa hai thủ hộ giả đã diễn ra. Trên hành lang của tầng 10, Santia Bloodfallen bất ngờ gặp Albedo. Santia vừa từ Throne Room trở về, sau khi hoàn thành buổi huấn luyện cùng các Pleiades tại nhà hát vòng tròn. Trong quá trình đó, cô cũng đã xử lý những kẻ địch xuất hiện từ Kragg bên trong Nazarick. Nhìn vẻ ngoài có phần thư thái của Santia, Albedo nhận ra cô có vẻ khác thường. Lý do rất đơn giản. Sau khi hoàn thành công việc, Santia vừa tận hưởng một buổi ngâm mình trong suối nước nóng. Đây là thành quả của chế độ làm việc mới do đấng tối cao Momonga đề xuất. Cuộc trò chuyện ban đầu khá bình thường. Nhưng rồi, như thường lệ, cả hai nhanh chóng chuyển sang một chủ đề hoàn toàn khác. Ai mới là người có quyền chăm sóc cơ thể của Momonga? Cuộc tranh luận giữa hai người ngày càng trở nên gay gắt. Và đúng lúc đó, Momonga xuất hiện. Anh hỏi hai người đang bàn chuyện gì. Albedo lập tức xử lý tình huống. Cô giải thích rằng mình đang trao đổi về tình trạng kiệt sức của các nhân viên Nazarick trong quá trình sửa chữa Đại Lăng Mộ. Theo Albedo, nếu muốn mọi người có thể phục hồi tốt hơn, Nazarick nên sớm sửa chữa lại khu vực phòng tắm chung tại tầng 9. Momonga thấy đề xuất này hợp lý và giao cho Albedo phụ trách. Albedo rời đi. Và chỉ khi cô đã đi khỏi, Santia mới nhận xét về khả năng nói dối của Albedo. Momonga không hiểu cô đang muốn nói gì. Nhưng Santia không giải thích thêm. Thay vào đó, cô nhân cơ hội này nói ra điều mình thực sự muốn nói. Santia cảm ơn Momonga vì đã hồi sinh cô. Cô hứa rằng mình sẽ tiếp tục nỗ lực để phục vụ anh. Nhưng Momonga không xem việc đó là điều cần phải cảm ơn. Anh nói rõ rằng mình không hồi sinh Santia chỉ vì sức mạnh của cô. Điều quan trọng là Santia chính là một phần của Nazarick. Cô có giá trị với Đại Lăng Mộ không chỉ vì khả năng chiến đấu của mình, mà vì bản thân cô là một thành viên quan trọng của nơi này. Lời nói ấy khiến Santia nhất thời không biết phải đáp lại thế nào. Sau đó, cô chào Momonga rồi rời đi. Khi chỉ còn lại một mình, Momonga mới có thể thở phào. Việc liên tục duy trì hình tượng của một đấng tối cao trước các NPC đang khiến anh ngày càng mệt mỏi. Nhưng sự yên tĩnh ấy không kéo dài. Một message được truyền tới. Người liên lạc là Surako. Cô kết nối Momonga với nhân vật chính Homunculus. Ở đầu bên kia, nhân vật chính báo cáo tiến độ nhiệm vụ. Và thông tin quan trọng nhất là cậu đã xác định được vị trí của một Kragg ở bên ngoài Nazarick. Momonga đánh giá cao tốc độ làm việc của nhân vật chính. Bởi trong một khoảng thời gian ngắn, cậu đã có thể xác định được vị trí của một hiện tượng mà ngay cả Nazarick vẫn chưa thể hoàn toàn giải thích. Nhưng Momonga cũng có thông tin mới để cung cấp. Demiurge đã tiếp tục điều tra Kragg xuất hiện bên trong Nazarick. Cho đến thời điểm hiện tại, họ đã phát hiện một số đặc điểm đáng chú ý. Trước hết, miasma, sự ô nhiễm phát ra từ Kragg dường như không gây ảnh hưởng đến các thành viên của Nazarick. Tuy nhiên, lý do tại sao lại như vậy vẫn chưa được xác định. Thứ hai, Kragg có khả năng liên tục sinh ra quái vật. Những con quái vật này dường như xuất hiện theo từng đợt. Nhưng sau một khoảng thời gian, hiện tượng này lại đột ngột dừng lại. Nazarick vẫn có thể tiếp tục nghiên cứu Kragg, miễn là không tiến quá gần. Tuy nhiên, Momonga cảnh báo nhân vật chính rằng Kragg bên ngoài Nazarick có thể không hoạt động giống Kragg bên trong Đại Lăng Mộ. Và vì vậy, cuộc điều tra sắp tới vẫn tiềm ẩn rất nhiều rủi ro. Message kết thúc. Nhân vật chính vẫn còn khá lúng túng sau khi nói chuyện trực tiếp với đấng tối cao. Và tất nhiên, Slimeko, Aura và Mare không bỏ qua cơ hội trêu chọc cậu. Sau đó, nhóm tiếp tục hội quân với Ian Anshin của Sunlight Scripture và Wise King of the Forest. Mục tiêu của tất cả bọn họ là tiến sâu hơn vào Great Forest of Top để tìm Kragg ở phía Bắc. Trong lúc di chuyển, Aura bất ngờ hỏi một câu rất đơn giản. Wise King of the Forest có tên thật hay không? Câu trả lời là không.
Con thú khổng lồ này đã sống cô độc suốt cuộc đời và chưa từng được đặt cho một cái tên thực sự. Aura quyết định đặt tên cho nó. Cô còn nhờ nhân vật chính cùng tham gia. Homunculus gợi ý vài cái tên. Khúc gỗ khôn ngoan, Wildwood, hoặc là một cái tên khác, Hamutaro. Aura nhận xét rằng nó nghe khá kỳ lạ dù chúng thật sự là một cái tên rút gọn của Hiền Vương Xâm Lâm. Nó vẫn thiếu điều gì đó. Lúc này, nhân vật chính mới nghiêm túc suy nghĩ hơn nữa. Nếu Wise King là thú cưng của Aura, vậy thì nó cũng sẽ phụng sự chúa tể Momonga một ngày nào đó. Vì vậy nên đặt một cái tên mà Momonga Sama sẽ đặt. Một cái tên vừa bao gồm cả giống loài, ngoại hình và tính cách, nhưng cũng dễ nhớ vì Nazarick đã có quá nhiều thành viên. Sau một hồi lựa chọn, cái tên được quyết định là Hamsuke. Cái tên mới khiến Hamsuke vô cùng vui vẻ. Và từ đó, Hiền Vương Xâm Lâm cuối cùng cũng có một cái tên để được gọi. Sau đó, Hamsuke dẫn cả đoàn tiếp tục tiến sâu vào rừng. Nhưng chẳng bao lâu sau, một tiếng gầm vang lên giữa những tán cây. Mọi người lập tức cảnh giác. Từ trong khu rừng xuất hiện một con gấu. Nhưng có điều gì đó không bình thường ở nó. Đôi mắt của con gấu đỏ ngầu. Và nhóm nhanh chóng nhận ra, nó đã bị ô nhiễm bởi Krag, một contaminated beast. Mọi người chuẩn bị tấn công. Nhưng con gấu không hề bỏ chạy. Dù đang phải đối mặt với cả một nhóm người, nó vẫn tiếp tục lao tới. Nhân vật chính nhận ra rằng sự ô nhiễm do miasma từ Krag đã làm thay đổi bản năng sinh tồn của những sinh vật bị ảnh hưởng. Thay vì tìm cách sống sót và tránh nguy hiểm, chúng trở nên hung bạo hơn. Bản năng vốn giúp một sinh vật nhận biết nguy hiểm dường như đã bị phá vỡ. Con gấu tiếp tục tấn công và khiến một số linh mục bị thương. Aura và Mare lập tức sử dụng dây leo để khống chế nó, tạo cơ hội cho những người khác tấn công. Nhưng ngay cả khi đã bị giữ chặt, con gấu vẫn không chịu dừng lại. Nó thậm chí còn cố tự xé chân mình để thoát khỏi sự khống chế và tiếp tục chiến đấu. Cảnh tượng đó khiến những người chứng kiến không khỏi kinh hãi. Aura cảm thấy thương hại cho con thú đã mất đi khả năng kiểm soát bản thân. Cuối cùng, cô kết liễu nó. Không ai trong nhóm có thể xem nhẹ những gì vừa xảy ra. Một sinh vật sống bình thường, chỉ vì tiếp xúc với Krag, đã trở thành một thứ tồn tại hoàn toàn khác. Ian và những người còn lại bị ám ảnh bởi mức độ hung bạo mà sự ô nhiễm có thể gây ra. Nhưng nguyên nhân chính xác của hiện tượng này vẫn chưa được biết. Và cuộc điều tra vẫn phải tiếp tục. Hamsuke lại dẫn đường. Cả đoàn tiến sâu hơn vào đại xâm lâm Top. Nhưng thứ họ sắp nhìn thấy ở phía trước sẽ còn đáng sợ hơn rất nhiều so với một con gấu bị ô nhiễm. Hãy cùng chờ đón diễn biến tiếp theo ở video sau. Cảm ơn các bạn đã xem. Hẹn gặp lại các bạn. For the dead. Ara, subscribe to the channel or else I will bonk you. 面を上げよ。